Hello, xin chào mọi người và chúc các bạn có một ngày thiệt là vui, thiệt là nhiều sự hứng khởi. Hôm nay là lần đầu tiên mình sẽ làm một cái clip review dành cho một cái bộ môn mình yêu thích, mà nghĩ là tất cả mọi người ở đây ai cũng đang yêu thích cái bộ môn Mechanical Keyboard này. Và mình thiệt là không biết mình sẽ làm cái clip này như thế nào nữa, nhưng mà let's enjoy it together, right? Ok, và hôm nay chúng ta sẽ đến một cái kit tương đối là phổ biến và chắc không thể gọi là quốc dân được, nhưng mà cũng khá là nhiều anh em biết đến, đó gọi là Aco Mod 007 V1. Hiện tại thì đã có mod V2 rồi, nhưng mà mình chỉ có V1 thôi, cho nên là mình sẽ chỉ làm V1 thôi. Mình nhận cái này vào ngày 15 tháng 3 năm 2020, tức là đâu đó chưa tới một tháng nữa. Và đây là cái bài review mang tính chất chủ quan và theo sở thích của mình. Mình có thể nói gì đó nó hơi không được khách quan cho lắm, mong các bạn bỏ qua. Rồi, thì bây giờ đang đến cái đoạn mình unbox cái hộp hàng mà Aco gửi đến cho mình. Trong hộp hàng này thì sẽ có một cái hộp thật là to và hai hộp nhỏ. Như các bạn thấy thì hộp nhỏ ở đây chính là hai cái hộp Aco Switch Matcha, mỗi hộp 35 con Switch và hai hộp là 35 cộng 35 là 70 con Switch. Và ôi, lần đầu tiên mình cầm một cái set Switch mà nó chuẩn chỉnh, kiểu như là nó có hộp nè, và không biết là nó có thể dùng để làm cái loop station hay không nữa. Yeah, maybe mình chưa thử, có thể mình sẽ thử trong tương lai. Mình sẽ có một cái clip riêng dành riêng cho những cái Switch test cũng như là Switch review. Mình sẽ làm sau cái clip này, hy vọng là mình có thời gian để mình lên nhiều clip cho anh em xem. Và đây là đến cái phần đập hộp của cái kit mod 007 V1. Giao đến nó hơi mẻ một chút nhưng mà cũng an toàn, không có gì bị hư hỏng bên trong hết. Thì trong hộp có cái phần sách hướng dẫn, cáp này có cuốn người ta gọi là coin cable đúng không, mình không chắc lắm. Rồi thì đây là nhân vật chính chúng ta, đó chính là cái kit 007 V1. Trong hộp người ta còn tặng kèm thêm một cái bảng plate chất liệu là FR4. Thì nghe nói đâu đây là một cái chất liệu tương tự giống như là làm cái bảng mạch ha, cho nên nó cũng có một cái độ nhựa dẻo dẻo nhất định. Rồi tặng thêm một đống fit, một đống gasket để mình gắn vô cái FR4 đó. Rồi căn bản thì nó chỉ có như vậy thôi, không có gì nhiều lắm. Mình cũng không mong đợi gì lắm. Và cái cảm nhận đầu tiên của mình khi mà nhận cái kit này thiệt là lần đầu tiên mình sử dụng một cái kit kim loại. Chất liệu thì có lẽ là bằng nhôm, khá là nặng tay mà mình khá là thích. Thường cái độ nặng của một cái keyboard thì nó sẽ liên quan đến cái độ hoàn thiện cũng như là sự cao cấp của nó, đúng không ạ? Chắc là như vậy. Mình sẽ chơi nhiều hơn để mình xem như thế nào. Rồi bây giờ mình sẽ đi đến khui những cái phụ kiện, bao gồm có sách hướng dẫn mình không nói rồi. Đây là cái form. Cái form này thì nó cũng mỏng mỏng thôi, không biết để làm gì. Cái form này không có dơi giống như trên đây đâu ha, thật ra đó là dính cái bông băng mà mình dùng để mod cái kit này, sau này mình sẽ nói. Và đây là cái coin cable, thì nó bằng nhựa thôi, không có quấn vải gì, cũng dù gì cả, cũng được, mình chưa sử dụng đến, cũng không cần. Well, còn gì nữa? Đây là một cái form, người ta gọi là form plate, nó nằm giữa cái PCB và cái plate. Bên cạnh đó thì ngoài plate FR4 kèm sẵn thì có cái plate nhôm. Thì đây là cái plate nhôm mình đã tháo ra, mình đang để ở trong. Hiện tại là cái plate nhôm này đã dán sẵn những cái gasket đây, như các bạn thấy gasket khá là mềm, độ dày thì mình nghĩ cũng được, cũng ok. Đi theo với lại cái plate nhôm này là có luôn cả những cái chân ốc để mình bắt vô giữa cái plate và cái
PCB và đây là một cái hình overview. Bây giờ sẽ là đến phần đánh giá không khoa học tí nào về cái kit 007V1 này. Đầu tiên là cái độ cao của cái mặt trước. Thì cái độ cao này mình không có biết bằng cm, nhưng mà mình đánh giá bằng cái keycap hoặc là cái switch. Các bạn nhìn vô chắc các bạn cũng đoán được là nó cao bao nhiêu, đúng không ạ? Đối với mình thì độ cao này nó cũng phù hợp vừa phải, và mình là một người không thích sử dụng cái keo tay, cho nên là độ cao này đối với mình thấy là mình sử dụng ok, không cần keo tay. Nó tương đương với đâu đó khoảng một lóng tay hoặc là một cái switch mà các bạn lật ngược nó lại. Rồi tiếp theo là cái độ cao ở phía mặt sau, thì nó vào khoảng 2 lóng tay như các bạn đang thấy đây. Nếu mà các bạn dùng một con switch để các bạn đo cái độ cao thì nó một con không đủ, thì mình lấy thêm cái keycap nữa. Rồi, đó là xong về phần độ cao. Nói chung là về độ cao hay độ dốc mình cảm thấy là ổn, gõ rất là thoải mái, một tháng thì mình gõ không sao cả. Tiếp theo tới lỗ cắm dây thì lỗ dây Type-C cũng khá là rộng rãi, cho nên là anh em nào mà có cái đầu Type-C hơi to mình nghĩ chắc là vừa. Còn đây là cái knob, hoặc là knob là tiếng Việt là núm. Núm khá là đàn hồi, khá là nhạy, khá là nảy ha. Bây giờ là đến phần tiết mục Stabilizer. Rồi thì Stabilizer mình sử dụng Stabilizer Stop của hãng, đi kèm theo là một cái Plate Stabilizer. Nghĩa là Stabilizer này nó gắn lên trên cái plate chứ không phải là gắn lên trên PCB. Này là Plate Mount Stop. Stop này thì cũng bình thường, không có gì đặc sắc. Mình loop stop và mình nhúng stop vô trong Permatex để cho nó đỡ tích, mình không làm gì nhiều. Đây là tiếng của stop. Và các bạn thấy led như thế nào? Mình thấy nó cũng ok, cũng không quá sáng, mình đủ thấy trong buổi tối. Mình thích màu tím. Rồi bây giờ mình sẽ nói sơ qua một chất lượng build của cái này. Thì chất lượng build của nó không có quá đặc sắc đâu ạ. Như các bạn thấy là mình quay hơi ngu một chút, nhưng mà mình có lấy một cái thanh kim loại để mình cà giữa hai cái phần top và bottom case, thì các bạn nghe thấy cái tiếng, một cái độ khựng nhất định. Thì mình thấy là nó có cái kẽ hở chứ không phải là không có, nhưng mà nó cũng không quá ảnh hưởng đến trải nghiệm của chúng ta đâu hả. Rồi chất lượng build nói chung thì một cái case chắc chắn không có tiếng tích giữa hai cái bottom và top case gì cả. Độ vang cũng ở mức vừa phải, chấp nhận được. Nó đi kèm theo 4 chân cao su không tháo rời được, và thật ra cũng đâu có lý do đâu mà tháo, tại vì những cái con ốc của nó đã đặt riêng ra rồi, chứ không có phải bị giấu ốc ở dưới mấy cái chân cao su. Good one. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mod case một chút. Case này thì tí xíu nữa mình sẽ có một cái đoạn cho các bạn xem âm thanh. Bây giờ mình sẽ mở cái kit này ra. Cái kit này sẽ cần có ốc lục giác. Số mấy thì mình không nhớ lắm, nhưng mà mình có mua ở ngoài tiệm một cái set 5, 6, 7 cái con ốc, cái khóa lục giác đó. Thì mình dùng một trong những cái đó để mở ra, cũng tương đối dễ thôi, không có gì đặc biệt khó khăn hết. Nó sẽ có hình như là 6 con ốc lục giác để mình mở ra. Sau khi mở 6 con ốc lục giác ra thì bottom và top case nó tách nhau ra như vậy nè. Mình chỉ cần nhấc lên thôi là xong. Thế là mình đã mở ra cái kit này. Thì kit này khi mà mở ra thì sẽ có connect giữa door turbo và motherboard của nó. Mình chỉ cần gỡ cái dây đó ra là coi như mình tách riêng là được hai cái mảnh. Rồi cái bottom case thì tương đối nặng ha, đó là nhôm đúc nguyên một khối cho nên cũng khá là chắc chắn. Rồi cái top case thì cũng vậy, độ hoàn thiện tương đối tốt.
cái độ vang của bottom và top case có vang nhẹ nhé. Mặc dù là cô người ta đã cố gắng khoét những cái rãnh để mình nghĩ là để cho nó đỡ vang, tránh cái cộng hưởng âm thanh, nhưng mà nó vẫn có ha. Mình sẽ sửa nó rất là đơn giản thôi. Top case vang nhẹ hơn bottom case. Rồi cái kết mode của mình đó là mình sẽ thêm một lớp bông băng, mình không chắc để gọi là cái gì, để mình ra Farmer City mình thấy có một cái lớp bông mà nó cuốn cuốn như vậy, mình mua về mình bỏ vào thì nó hiệu quả. Thực ra mình cũng thử khá một vài cái phương pháp ở trên cái case này, thì cái lớp bông băng này cho cái hiệu quả tiêu âm tốt nhất, nó không còn vang nữa, cũng như là cái độ trầm của nguyên một cái kit nó sẽ hạ xuống, không, âm thanh hạ xuống và độ trầm sẽ tăng lên. Rồi thì bởi vì nó có một vài cái rãnh cho nên là mình sẽ phải nhét cái bông nó vô trong những cái rãnh đó. Mình sử dụng cái keycap puller, cũng khá là tiện. Và đây là cái độ vang sau khi đã mót bông băng. Cái này là mình tự mò ra chứ mình cũng không có học của ai, không ai chỉ mình cái này hết, mà mình thấy nó hiệu quả. Mình có thử một vài cái mod khác nhưng mà mod này mình thấy ok nhất. Các bạn thấy sao thì comment ha. Rồi mình gắn vô lại thôi, connect daughterboard và motherboard vào, rồi mình lắp lại cái như một khối luôn, bao gồm cả plate và PCB và keycap. Rồi một chút sound test bé bé trước khi mình lắp top case vào. Như bạn thấy cái độ flex nó cũng tương đối ổn ha, flex cũng nhiều. Và khi mà có một khối đó vào nữa thì các bạn thấy cái độ vang nó còn giảm xuống nữa ha, bao gồm một lớp bông băng, một lớp tape và PCB các kiểu. Bây giờ cái case của mình đã đặc hơn rồi. Rồi bây giờ tiến hành mình lắp lại, anh em gọi là assemble, mình gọi là lắp. Nó không có vấn đề gì đâu, đúng không? Rồi tạm thời mình chưa lắp ốc lại thì mình cũng muốn coi luôn là cái tiếng nó như thế nào. Thì như các bạn thấy cái tiếng giữa các phím khá là đồng đều với nhau. Tất nhiên là đặc sản của Cascade out rồi. Mặt bàn của mình bị bập bên các bạn, cho nên là nhỏ nó sẽ nghe lục cục, hơi khó chịu. Và bây giờ là đến cái phần ai cũng mong muốn, đó là sound test. Let's go. Rồi cái bàn làm việc của mình nó bị không có được vững lắm, như các bạn thấy mình nhấn lực một tí xíu thôi là nó rung luôn cả cái bàn, cho nên nhìn kiểm tra cái flex test nó hơi khó. Các bạn để ý cái map giữa cái keycap và là cái top case, các bạn thấy nó có nhún cũng ok. Tính ra nếu mà mình đánh giá trên 10 điểm thì cái flex của nó được cỡ 7 điểm. Một đặc điểm nữa là hiện tại mình đang không có sử dụng những cái form mà Aco tặng kèm, như là form plate hoặc là form case, để nó có không gian để nhúng hơn. Mình mà dùng thêm những cái case đó là nó không nhúng nổi luôn các bạn. Nhưng mà kết quả cho ra là nhúng tốt, trải nghiệm gõ cũng tốt, âm thanh cũng ok.
Nếu mà bạn nào dùng cái keycap nó dài dài chút PPT thì tiếng nó còn trầm đục hơn nữa. Hiện tại thì ở đây mình đang dùng cái iOS khá là mỏng, mà keycap này là của set của Keychron. Hy vọng đây là một cái bài review thú vị và bổ ích cho các bạn trong việc chọn lựa cái kit để mình chơi trong cái lỗ thọ này. Cảm ơn và xin chào.